Để một hệ thống rang cà phê vận hành ổn định, đội ngũ phía sau phải làm những gì? Khi dây chuyền chạy, mọi thứ trông có vẻ rất đơn giản. Nhưng để đạt được sự ổn định đó là cả một quá trình thiết kế, tính toán và kiểm soát kỹ thuật chặt chẽ. Và tất cả bắt đầu từ khâu thiết kế hệ thống. Mát nhận được yêu cầu của khách hàng và đã thiết kế một cái dây chuyền máy rang tự động hoàn toàn từ khâu nạp liệu đến khâu đóng gói, giúp cho cái quy trình sản xuất được dễ dàng, khép kín và hoàn toàn tự động và dễ dàng kiểm soát chất lượng. Thì có 3 yếu tố nó ảnh chính. Thứ nhất là thiết bị. Thì đối với Mát thì các thiết bị đều được nhập khẩu từ các hãng uy tín. Yếu tố thứ hai là yếu tố cơ khí chính xác, và cái yếu tố thứ ba là yếu tố con người. Thì trong 3 yếu tố thì yếu tố con người là một trong những yếu tố kỳ quan trọng, thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái chất lượng sản phẩm. Nhưng mà đối với công nghệ Mát V5 thì mọi thao tác đã được đơn giản hóa, giảm thiểu rủi ro yếu tố con người trong quá trình vận hành. Tuy nhiên, để hệ thống thực sự đạt chuẩn, mọi thứ cần được kiểm tra và đánh giá kỹ lưỡng trước khi bàn giao. Thông thường là khâu trực tiếp mà tham gia là khâu kiểm tra bản vẽ thiết kế cuối cùng, cơ cấu nó ổn chưa, chi tiết từng bộ phận đó sẽ ổn chưa. Tiếp theo nữa là sẽ tham gia vào cái công đoạn là nghiệm thu, nhiều là nghiệm thu bản vẽ, sau đó là tới là nghiệm thu thực tế tại hiện trường. Cái công trình lắp đặt trong này anh phải nghiệm thu thử là nó đúng cái yêu cầu và đúng cái bản vẽ thiết kế chưa, và nó có lỗi gì hay không. Nếu như có thì mình sẽ tìm cách xử lý. Đó thì là hai cái công đoạn đó quan trọng nhất là anh sẽ tham gia. Một cái hệ thống mà được đánh giá tốt là đầu tiên cái là nó phải là chạy ổn định. Tiếp theo nữa là tối ưu về cái nhân lực. Bây giờ thay vì một nhà xưởng này tốn 10 người, bây giờ là nó chỉ tốn 1 đến 2 người thôi. Đó là một hệ thống tốt. Thì hai cái tiêu chí đó là để đánh giá một hệ thống có tốt hay không. Nhưng một cái hệ thống mà chạy không ổn định, sự cố liên tục thì cái đó là không tốt. Và một hệ thống mà vận hành tốn rất là nhiều nhân sự thì đó là chưa có tối ưu, không tốt. Khi bàn giao hệ thống là đội Mát của mình sẽ là đồng hành cùng khách trọn đời cái dàn máy, bảo hành thì 3 năm và sau bảo hành thì bảo trì cả 9 tiếng. Đó thì cái là Mát sẽ theo khách hàng tới cuối cùng. Một cái hệ thống là chắc chắn là trong quá trình vận hành nó sẽ phát sinh những cái vấn đề này vấn đề kia. Nếu như một người đồng hành với một cái hệ thống này mà không có trách nhiệm cao, vậy là cái nhà máy này sẽ rất là lúp xúp. Để chọn một cái đơn vị đồng hành với mình là cần phải là uy tín và trách nhiệm. Dự án này thì hài lòng nhất là được ứng dụng công nghệ AI ra vào. Dự án này nó được là ứng dụng full hết từ đầu tới cuối luôn. Nghĩa là từ cái khâu cà phê nhân tới cái khâu đóng gói luôn là tự động hoàn toàn. Cái là từ lúc cà phê nhân về rang, xong rồi là đi gas, xong rồi đó là xay xong rồi đưa qua hệ thống là đóng gói. Thì tới khâu cuối cùng là khâu đóng gói. Cuối cùng, để một hệ thống vận hành bền bỉ, yếu tố con người vẫn luôn đóng vai trò quan trọng. Những người hiểu quy trình, có chuyên môn và thực sự tâm huyết với nghề. Mast tin rằng những gì chúng tôi mang lại không chỉ là một hệ thống mà là sự cam kết đồng hành lâu dài cùng đối tác. Mars Roaster. Cutting edge technology, excellent quality.